Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ khui hộp chiếc Victory 9Z 9 Clip Z 580. Đây vẫn còn nguyên hộp, vừa nhận, chưa bóc ra tí nào luôn. Đây, sẽ bóc thằng đít ra. Đây, bên trong nó này. Bây giờ mình sẽ có các chức năng như kiểu nhíp, đây là nhíp này, đây là tăm nhựa này, đây là dao này, trực tiếp bấm ngón tay này, dao này, bấm ngón tay này, kéo này, đây dao này. Hãng Vic đàng hoàng này, dao rất là sắc, Vic này, đây cũng Vic này. Con này tìm mua nói thẳng là rất là khó, tìm mãi mới mua được. Nhưng mình cũng tìm suốt nhưng mà cũng khó mua. Thôi xin cảm ơn mọi người.